Hello các bạn, hôm nay mình sẽ giới thiệu cho các bạn về các dòng robot Yaskawa NX100. Thì hôm nay có các bạn sinh viên thực tập đang tiến hành quá trình điều khiển vận hành của robot Yaskawa. Là Mr. Đức. Các bạn này là sinh viên trường Đại học Công nghiệp Thực phẩm Thành phố Hồ Chí Minh. Nay thì đổi tên trường thành Đại học Công nghiệp Đại học Công thương Thành phố Hồ Chí Minh. Đây là các bạn sinh viên mới vào thực tập được hơn 1 tháng nhưng đã vận hành robot một cách thành thạo, rất là nhanh nhẹn, đã biết sơn, lắp tu điện các thứ. Các bạn sinh viên của trường thì rất là ok. Thì mình sẽ giới thiệu cho các bạn xem về cái quá trình điều khiển và vận hành của hai bạn này. Đầu tiên thì mình nói về cái dòng robot. Thì hai con này là hai dòng robot khác đời nhau. Một dòng là Yaskawa NX100, một dòng là XRC. Đó, gồm có 5 con robot. Thì 4 con Yaskawa là NX và một con đầu tiên là XRC. Nó có chế độ điều khiển 3 trục á. Đây, con robot XRC đây là chưa dán tem, còn lại là đã dán tem. 4 con dán tem là NX100. Này nè, tay thì vẫn có 6 trục giống nhau nhưng tủ điều khiển thì khác nhau thôi. Các bạn này thì đang điều khiển, gồm có 5 bạn sinh viên. Đó, hai bạn đang điều khiển. đây. Sao lúc quay thì dép đéo điều khiển được không? Hả? Đó, nó báo hôm báo sinh mẹ. Đây đéo được. Dương điều khiển được không? Thì các dòng robot này thì mới nên chưa lấy lại gốc nên chưa điều khiển tọa độ XYZ được. Anh làm sao mà anh sợ với em mà. Chỗ này mình làm xong hoàn thiện thì mình sẽ điều khiển lại chế độ XYZ, sẽ lấy lại gốc và mình sẽ điều khiển lại được tọa độ XYZ không gian 3 chiều nhẹ thôi. Đừng có di chuyển số 2, di chuyển trừ số 2 lại. Cho mà di chuyển số 1 3 4 5 6 thôi, bỏ số 2 lại. Các bạn này Không di chuyển số khá đẹp trai nha. Di chuyển số 2 là phải ngã. Họ mới vào nhưng mà vận hành rất là thành thạo, di chuyển. Cuối video sẽ có quá trình bạn sơn. Đây không biết quay video về có cơm có cháo gì không, thấy đứng nãy giờ là hơi mỏi tay rồi. Đức ơi, chúng nói thực sự quá đó. Ok, trả về vị trí thẳng đi, trả về vị trí giống mấy con kia đi, nhìn cho giống con kia nha, nhìn đi làm sao cho giống á. 60 đó. Là lắp tu điện các thứ rồi các bạn học rất là nhanh. Nên bạn nào sinh viên của trường muốn vào thực tập nghề robot thì cứ đăng ký vào công ty công nghệ tự động Futech. Đăng ký qua trường, qua thầy Khải bên kho điện thì sẽ được nhận vào thực tập ngành robot nếu các bạn nào yêu thích nha. Rồi, đây là phần tủ. Đó, cũng có 5 tủ NX100 EA 1400
đó, thuộc bảng điều khiển tủ. Các dây thì đang chưa được kết nối vào nên còn treo. Đó, tất cả các tủ cho 5 cái tay, gồm có 5 tủ cho 5 tay này, đang trong quá trình làm. Đây là các bạn, gồm có 5 bạn sinh viên thực tập. Kho này, các bạn này là kho điện. Kho này thì thực tập đến 4 tháng nên quá trình thực tập khá lâu. Chỉ mới hơn 1 tháng thì các bạn đã sử dụng hết, thành thạo hết các dòng robot như Yaskawa, Panasonic, Fanuc hay là Kuka. Các bạn này tiếp xúc công nghệ rất là nhanh. Thì hướng dẫn sơ thì các bạn đã nắm hết mọi thứ và đang chuyên về làm luôn cả phần cơ khí, sơn, sửa chữa motor các thứ. Học nghề điện, kho điện vẫn làm được nghề sơn. Và đây là quá trình phun sơn của bạn Đức. Đó, đang test sơn rất là điều nghệ. Đó, sơn được 2 con rồi. Tay nghề cũng cứng dần. Đức sẽ viral trên mạng xã hội trong những ngày tới. Sau đây còn còn 4 mấy nữa kìa. Ôi xịt vô cái xe là ồn ỉa giờ. Mày lấy cọng dây kia kìa. Mày tháo cọng dây kia mày để qua